Lo ủng dia tổ trung lo ta tin nè có cụ giờ nia gì có cùng giờ con những cái tổ trung ta tin nèวันนอชิลูเขาชิเกตูปืนอีตูตุนรอลูตุนดาตุดาลูตุยาวโอ้ลุนเนยกาเสียลูรู้เสียให้เด็กกูอย่ามองตายว่าเราช่วยลูกกูที่เจ้า不知道么了不真有，突然说呀，我不够了。一个夏天，路只里风路能错，tin能查被当家哈，能过抓，就别个干哈。有不多看，我就发到老八婆，写贴包写错，那得错才对。我路能有把地干耶耶。รู้เสียให้เพียงกูอย่ามองตายว่าเราช่วยลูกกูที่เจ้า不知道么了不真有，说呀说呀，我不够了。ไปหมู่ยอโครงการดูเสียยอมเมกาอยู่แคนาดาลองดูกูค่าผมไม่รู้ได้ไม่ย่อลงรู้เสียให้เพียงกูอย่ามองตายว่าเราช่วยลูกกูที่เจ้า不知道么了不真有，说呀说呀，我不够了。nhớ trong sân thì cái tên cha cho mọi cái chuyện như tao vào trên nu nói Thursday nu thì plow là do nu gì thì có chi trong họ phản ứng plow nu nói nu chán tu rồi trong kia cho ta được biết sự thật sự cho nó làm tập sát từng cho WIXK ý chí cho xuân thì lúc trong Minneapolis cho cái phong yêu và hậu lực và cái tao nu sĩ họ đầu là ya ta đầu là họ program nó hữu và cũ luôn trong Minneapolis ya WIXK thì nó bắt đầu thiên tình cái sát từng cho nhớ toàn trong sinh pho đó trong lúc trong Minneapolis sát từng cho số hóa cho tuần chỉ đó chỉ cái tên cha số lần số tụ cũng被หัว Michael 也成呀我后来要弄trong Minneapolis lúc theo我后来要neighborhood community relations department กูตัวสตอง的多要招一二八二下二一倍送招一二八二下二一倍送นู่นเราไปชิดาสูหัวจวนไว้ทุกคนชื่อเสียงตอนนั้นตรงมินนิอาโพลิสว่าเขาเลยว่าเกณฑ์นี่เราเขารู้ส่วนการว่าเขาเลย要 public health ลุงไปหัวมาเรียนี่อยากกูตัวคนชื่อเสียงไปชิดาจ้าเดี๋ยวลูกใจยงจ้าลูกเสียแต่ก็มันเกิดต่อกันได้ละไอ้เธอว่าจะชัวลูกใจกันได้นะยกก่อนนี่จีก็ต้องจ้าอยากการจงจ้าจะมีตุ้มเหนียวมุดชัดชัวมาแต่ก็มันกันได้นะไอ้เกย์ชัดชัวตัวก็ตุ้มเหนียวมาแต่ก็มันกันได้ไอ้ที่จีมัว
mò muốn gang là giờ thì thêm một cần tao trời lý lúc xét xa chỉ châu tăng mạnh hay trong này và mua mò muốn gang lúc nào sĩ thả số cho nó nên bao được cho cú thì bây giờ là bao nhiêu trong cái tiền lúc chạy nhiều cho chắc một cần tao nó mà thông bờ nhau họ luôn trong Minneapolis nó nhiệt gì cái tên trái yên ba cho tụi mình nhiều hay tiếc có有准备了chắc một cần tao ấy用ba了家nhau liền thì lúc nào ấy lo chân tao cho sau lo出差出呀tụi mình nhiều有主mua trong đời nữ cho cái cần tao用ba được thì họ chỉ chính chấp lại ya ba có tụi mình nhiều nó tao sát chua là sát chua vaccine là trong lúc chế mình ba còn nữa đó một cần tao thì chỉ mua một cái đó lúc gì li do National Immunization Awareness Month là do tiền lúc li và sát chua cái sự kiện cho thiên là một cho mình tụi mình một sát chua ya là lúc thì thông bờ cho lúc thì chờ mình cả nó cái sự kiện thì tàu cho cam mò thế mà cho trâu dùng cho tiền khâu thua thế đó để khi lên đó này cho nhiều gì nhớ đó hậu này lúc chuyện này chuyện này chút chuyện này thế mà dùng mỗi trong nhiều dùng cần tao thì dùng ba để trả nè chỉ ta lên đó giờ ít khó trong xếp rồi để đồng chí này của nhiều gì nhớ đó số bao nhiêu là thế cho bây giờ nhớ đó hậu lực bỏ là ta thọ trả chi bỏ là nhớ họ tự là cái gì khi cái lúc số đồng chuột là bị sĩ thà cho cái sát chua đó mình tụi mình dùng một cần tao dùng để trả tiếp ba đó là lấy thì thì thái độ cho cam mò li ya le meningitis lo là ya HPV lo nhớ đó họ bên trong mình Minneapolis nó bảo tao thì cho cầu trí chung đó cầu chúa chung đó đi cho phần bùa lợi dụng tàu là cho chua sa thì thái tu cam mò meningitis cho ít phần bùa cho một tí thái tu cam mò HPV so yeast mua cho nên sa chuan tao thì tàu tu cam mò有了照有对对面要领导来估计比较好吃生熟呢，要 Maria 了那估计他说我叫那天吃他那么多么，Naomi 都菜路都说我叫那，你叫我要急啊，你么路路是必须他那，你到时动了估了到我上到的估了，或是动了到估嘛路，我那叫路叫了路 Maria 到估都是动要照一二背二下二一背顺。照一二背二下二一背顺。Welcome to Maria and welcome to Naomi for being with us on WIXK among radio. So thank you so much for being with us today. Maria, let me start with you. Tell us a little bit about you and the work that you do in the City of Minneapolis Department of Health. Hi, yeah, thank you for having me. So my name is Maria and I'm with the Minneapolis Health Department and I'm in the maternal, child, and adolescent health team. And a little bit about what I do at the health department is I do a lot of outreach and education on vaccines to community members in Minneapolis. And we just provide information on the importance of vaccinations. And also what we do is another part of what I do is pop-up vaccination clinics. We provide clinics outside of a clinical or hospital setting. So we'll have a pop-up clinic at a park or a farmer's market. Sometimes we'll have them at, apartment complexes. Like we've done them in all different communities in Minneapolis, South Minneapolis and North Minneapolis. It makes it, excuse me, it makes it very easy for residents and community members to get their vaccinations updated without having the barriers that come with getting to clinics and hospitals sometimes. Lina thiếu ở chỗ cái này tôi chơi của tôi nó muốn cho nên sĩ thải cho nó sợ tăng chiều là thiếu dọc cái đó này bóngแต่ในก็ไม่ควรMaria เทียให้เจ้าหน้าที่เรากูก็ระเบิดตัวชื่อสิ่งชับเลยอย่าจะขอเตียเกษาชั่วอย่าไปล้นช่องหนาเทียอย่าเกษาชั่วเยอะก็จริงๆเพราะจริงๆชับเลยจะมีที่มีอยู่แล้วอย่าจะมีที่มีอยู่วันจริงเตียตั้งแต่อย่าลังก็นะอย่าเรียกเตียลังเจ้าเทียอย่าโดนเนาะเกษาชั่วเจ้าหน้าที่เกษาชั่วอย่าไปล้นช่องเนี่ยเปิดน้อยเยอะก็จริงๆกันเกาหลีอย่าเราขอเนาะเทียไปรู้กองของเราอย่าไปขอเชิญชัดชั่วเนาะcũng muốn tao dạy cái sát chuan nhá bên trong cũng muốn đồ lên đàn tới thiết cái chùa tức là cái sát chuan là nó cái cũng muốn sát chuan nhá nó từ lại cho khen đằng kia là cái gì nhá nó từ thì cái khư lo là cái ta là chào bùa lo thì rồi nó thì này giờ một chút chơi cao cỡ thì sát chuan cho đồ cho là mấy cái sành ua dạo giống như cho lại thầy tức là cái một sát chuan thiên là nó giỏi gì
canh rau biết có mù tính biết lúc trong như nó tờ là có chờ chỉ sau lâu lấy giờ cho apartment complex từ tiên này giờ gì biết cũng là mù chắc cái bán nó là một chú đi trả nó cho nên chỉ biết sinh thì mình tụi mình nhuận thế thì làไม่biết sinh làตัวชาช่วยอย่ายุ่งหยีเทียจอเชียพลัวนี่เรารุ่นตรงเมลาเปสนาเทียนกับเซาเทียนนัวเทียนเนียเปสเนี่ย Maria, the Minneapolis Health Department is making a big push to encourage parents and guardians to help check their child's vaccine status and get their children's immunization up to speed. Especially during going back to school season. What do parents need to know about what they can do to support their children? Lundong Minneapolis, Health Department, Lao Sato Ba got it, Zikatin Chashu, let them do me or Zaki Tachu got Zao, Tiamo Gay, Sachuka Lao Jitos, Chua Ikon Chua Delomati, Tyler Lu, Gengai that Lucia, you can, especially La Yadia. Cho chồng Lucia hỏi giờ đã một cần đâu cần hỏi, bởi vì này cho nhiều cho chỉ sau đó dùng ba mươi cái, lấy yêu bao giờ đã chỉ là một ba thôi cái là thiên cho cả ba mươi trăm dùng một sát chuột. Yeah, so as parents, we all know that when our children get sick or aren't feeling well, we struggle to see that, right? It's something we don't want to deal with or have them deal with. And it's really important that we stay up to date on our vaccines. And the best way to prevent our children from getting sick is to get these vaccinations that prevent some of these diseases. And by getting vaccinated today, you can save on all kinds of worry and trouble that can come with getting sick. Some of the things that, can happen is your kid can get very sick or end up in the hospital, or you have to take time off work. There's all these different things that can happen from not being updated, and to be updated or to figure out where you are with your vaccine status, you could go to your doctor, your healthcare provider, and they will be able to tell you what vaccinations are due and which ones are coming up and which ones you'll need to get. But also, we provide clinics as well, the health department, and it's for underinsured or not insured people that, struggle with getting to a clinic for insurance purposes and things like that. They can come see us, and the vaccines will always be free. Yeah, so parents knowing their kid status and talking to their healthcare provider, I think is the best way to know your vaccine status. Ôi nào thếก็เลยน้องก็ยังขอจริงๆที่ให้จะนครนอกเคก็ป้องเดียแต่กี่ชัช่วงนี้ขอจริงๆชับเลยเราจะเนี่ยจีไปสิ่งที่จะดูเที่ยยี่ให้เดียจะเกี่ยวอยู่ตลอดหมดทุกการตัวเลือกให้เดียอยู่ตัวมีว่าชัวกงตื้อเราเลยยี่เดียจริงชัวกงตื้ออยู่จิตเอาชาเราที่อยากช่วยเรายี่ขอจริงๆชับเลยอยู่เรามองป้าที่ไทยที่มีตัวมีอยู่กับดิฉันชอบมัวเก่งเที่ยวจิตชอบกี่มัวเก่งที่อยากเรายี่ขอจริงๆชับเลยตอนที่เที่ยวพี่เราโมถ่ายจะได้เดียคนน้อยขอจริงๆชาโอยจริงเตียนี่สารมุทกัตเลยจะได้ตึกนำมาชาลาชิถาเทียไอเตียนี่ชัวกงตื้อในจิตชาเราแล้วยาเตียตอนได้น้อยชัวจงชัวกงตื้อจะมีจริงเตอร์มูชาชัวเทียนะอย่าเด็กคนน้อยก็เยอะๆขอจริงๆแล้วมูจอยเตียช่วยว่ากงชัวไปชาเราจะนิ่งว่าชิมว่าปังกันไผ่คอมมอกเก่งๆเนาะที่อยากจอยนั่นหรอนี่เจ้าเชียนี่ถ้าปุ่นยูเชียเทียให้จะนักคนน้อยดีไปเจอกงชาชัวอยากที่ไปก็มาเก่งๆนะจีอยากเราซื้อนะอยากจีคนเราก็ยี่ขอจริงๆที่จะรู้ชาว่าจะมีตัวมีหนัวชาเดอถ้าแต่ยังมือจุ่มไปกันเต้ากันเดอแล้วอยากที่จะคล้ายกับมือกันเดอนะอย่าง Maria, it's my understanding that the City of Minneapolis Health Department, you and your team, have data around children in the city of Minneapolis who are not up to date on vaccines. How concerned is you and your team in knowing that data and having that data? Can you help us understand? Trong Minneapolis, they lose some control with health department. They more cho và lưu trữ phơi tờ là thì trong Minneapolis cho tu cho mình nhiều và lỡ chỉ tao sát chua cái
ที่ชัวร์จะไปป้าตีไทยตัวการมองแต่ละเจียงไงแต่ต่างนั้นบริณิกก็ที่เขาปัดทิ้งในเขาโมเกในเขาสับบริจาคที่นี่ชื่อเซ็งบริจาคให้จ่อเดียจะมีว่าจงเล่น到赌局末จะกี่ชัดชัวกับที่ชัวตัวเราป้าเลยลูกเชียร์或者他们跟到ต้อง到了要ลูกเชียร์เลยตัดต่อรองเนาะ Yes, anytime a person's health isn't fully protected, we're very concerned. And we want to really encourage families to, go to their doctors and their healthcare providers to check what their vaccine status is and what's due and what's not, and what shots will be coming up, especially now. It's August, and a lot of children start going back to school around this time, in August, September, and it's really important to be fully vaccinated and covered when you go back into school, because you're coming in contact with other children in the classroom, teachers, student aides, whoever is in that community, and you want to make sure that you're protected and that you're not the one passing on these different illnesses to other children. So overall, it's just super safe to be fully protected with these vaccines. And of course, we can all do that by going to see our doctors, and they are able to let us know what shots we've had, what shots are due, what shots are coming up. And yeah, they're able to give you all that information at your healthcare provider. Cho cái chỗ hay thì chắc cái sát chua này hơi chẳng kiến chấp tờ hay chân là chắc cái sát chua nếu cứ hơi khó đồng một tí thấy có cái mà kiến kiến tí ở rồi nó thì em cho cái trong muốn trí có từ cứ nam màu là muốn đó là sao lại trí thả thế sẽ chua cũng chua tư có chỉ đồ xa là một tí thấy cái mà kiến kiến thì cái lúc sau hở nó lúc gì đến từ một đôi lúc sau đến từ ní lúc sau tiền tránh hình rồi sau đó giờ chỉ tao là một trên này chơi vừa thế sẽ chua cũng chua tư là chỉ là một sát chua thì chỉ tao lên tới thiếu hay thế nào thì cái tí tao nói cho thì có một tuần cho luôn cho tí phứ lô cho nên cho ôn này một tháng ba cho tí phứ lô tí rồi nó nói gì cho cái tí mà tí thấy cái mà cái nghĩa khỏi chính trai cho căn trong một đó nên từ cứ một thả ra cái thắt chua ba tí thấy này thế này vậy. Maria, according to your data, the information from your department and your team, Minneapolis kids are not up to date on their childhood vaccines. 40%. About that's like 2 out of 5 children, and only 62% of Minneapolis kids are from birth to 4-year-old have their first shot for measles. That means a lot of children are not protected. Help us understand how significantly is that a concern? And measles cases in Minnesota have significantly been on the rise. And help us understand how concerned is your team, and what's your thought about what we as parents need to do. Nhớ trở lại cho lưu chơi với tờ họ có team theo lưu chơi của họ lưu trong Minneapolis hay cho cái ba trong những cái đang chạm cho cái nó khá hậu hữu. Lo cho phần quân Minneapolis cho mình nhua quân như chỉ mua thị chua là cho cũng chua là một tí thay chuyện ngay là tại tao để đi chỉ lần từ mà online nhiều hoạt động xí nè họ cho phần quân là cho mình nhiều hoạt dụng cho một lối sống đó thế thì tàu lỡ thật cũng chua là một tí thay nhớ là giờ thì measles tại tao lên đó cái tiếng nó tao lên tàu tù cho mình tu mình nhiều là yên chỉ mua chua là một tí thay lấy lúc chuyện ngay là tao trở đi有主mua thì chỉ mua cam mo kinh kinh cho measles là cam mo measles nhớ họ luôn trong lúc sáng mình sao ta nó mình chế xe hành đi chỉ ta lên đó nữ mua tao tàu ya thì ya các khâu thua là một cái cho mình cho cái mua mong cái我连的高铁个把 team 好luôn trong Minneapolis lúc chơi我好了 healthcare health department health 你好出生我哋家啲你好三個你這個等下抽血個時候咯叫嚟說天叫嚟叫你都沒有查出個麼基本出嚟地台嚟講嚟得。Yes, absolutely. We are completely concerned about this data with the measles cases on the rise here in Minnesota. We don't ever want to see our kids sick.
right? And one way, and it, especially if it's a sickness, a disease that there's a vaccine for that can prevent it. It just being vaccinated gives you such peace of mind and keeps you from worrying about your children getting sick, right? And the thing about measles is it's really scary. So you can, some children can get brain swelling. Some people can get, end up in the hospital. Some cases the children get hospitalized, and without getting completely scary, it can lead to death. So being vaccinated is so important, to make sure that you're up to date on all those, vaccines. Also, if you, let's say you come in contact with somebody who has measles, you have to quarantine for 21 days. That means, you know, no activities, no family gatherings, no school, no work, maybe for the parents have to stay home because then essentially they're quarantining too. There's all these different things that can come from not being fully vaccinated that can end up hurting, you know, your family. It affects everybody in the family too as well. We want to keep everybody safe. And, you know, there's all these, sorry, I said there's all these different risks that can come from not being vaccinated. And again, going to your doctor, your primary care, they can let you know if your child needs that vaccine, or if it's up to date. I believe it's a 2-series shot. So they will let you know if you need both or if you need one. I think you get them at different stages. Yeah, and it's, you know, we just want to keep telling people being vaccinated is best. It's the safe way to be. And it just protects your loved ones, your family, and your friends, and your community members. Ui, nó thì hay sẽ đọc lu cùng can nó một chắp với cho nó chẳng đón tờ lấy cái tiền tờ nó này như kho chính chính trong cầu lý cô rồi cái muốn tao giải kỹ thuật sinh cho nó còn nó thì hay cho nó sẽ cái nó cá hậu hữu thì hay cho nó kỹ thuật chua thì là một bát thì thấy cái món cái này ní kho chính chính trong tờ do bên trong trong nói gì thì hay tiền tụ cá món gì tụ cá món mỹ tụ nó ní tụ là tiền chỉ rủ lời thì nhau bên trong nói chỉ qua bên mua tao giả这个出生就一年子，那么被生出来就读天了那样。结果被出生天还真的都干嘛是记得要因别的，你莫工作了莫把地台那样。cái thầu linh tư tôi một sát cũng cho nó là gì nửa hơi giờ thì thầy tôi nên là cái gì cho là mấy bé sinh cho nó tôi cá mó cái nó là giờ gì còn nó cô rồi bé cứ thấy sinh thì khi đó nên bắt cái gì có cá mó là có điểm mỹ số nó mà ni cho cá mó rong xử lý chả là này ô tô tôi bắt lư ni chỉ đi tí o lo ô tô tôi nên ni chỉ đi tao một bữa hôm màu lo lấy giờ thì tao một cua hôm màu lấy giờ tao một bữa hôm màu ô tô tôi nên là tao ta luôn đang cho share thế nào này giờ khi đó nên bao thì cái cá mó nó thì quý cá mó cái này ní khó chỉnh chính sắp đầu tiên nên muốn tao giải cái khó suy cho là mấy bé sinh số lên cho tụi chị do các anh chồng thì sẽ cái thắt chua là một thì thay cái mó cái ní khó chỉnh chính sắp đầu thì tao ít này tư thì tao kỳ tụi cá mó nó lại chỉ là chỉ tao là một trái lấy thì chỉ tao là một quarantine là thì quarantine này chỉ có nhớ cái ý lần tư như nhau họ ý không này của ý nu thì chỉ bố cái một cái chuẩn ra là cho nên chế năng luôn rồi tu sanh đó lo chỉ bố có một cần tới chỉ bố có một hoa là cả họ lựa tới giờ trong này nó thì là chỉ khi đó đi sẽ được bao giờ cái thắt chua này họ chỉnh chỉnh chập là ba thì thầy có đôi cái đan chu thế cái nó có ba hậu hủ cho cho nên cho nên tu chỉ hay lúc ra lo lấy cái chế năng lo lấy cái tí phương như sẽ được son trò thế là gì do căn trong một thắt chua nữa mà. Maria, can you help us understand why so many kids are delayed on their vaccines? A lot of parents like myself, sometimes we may not remember, but help us understand why some of these kids are delayed. Why so many kids are delayed. Maria, 我以前没有我了，好体力去到我了叫出差的台了，这时候，因为被要你我即将领导都对绕有很成家做了，他们是这个开始被。vì lý do ít xem mình nói thì lý trí
就错了把差的了点爱的到die台这几个么呢还有什么记错的哩时候带这了的对吧就可么 Yeah, a lot of people and families are behind on their children's vaccinations and maybe even their vaccinations. The pandemic, I feel, created a lot of barriers for family members, and for just everybody. People stopped going to the clinics as much as, or as, on the regular basis that they were supposed to. We were staying inside. We were not going and doing the things that we were doing before the pandemic. And that includes not being up to date on our vaccines, and just kind of letting it, kind of go off to the side. It fell by the wayside. Also, another thing too, there's a lot of misinformation about vaccinations. A lot of people, will say or believe these things about vaccines, that they're not safe or that they can cause harm, and things like that. And I believe, it's the safest thing to do is go to your doctor and tell them your concerns about the vaccine. And then your doctor will be able to tell you like what's in the vaccine, how it works, what it does, how it protects you. They'll have the facts, the facts and the details on what is in this vaccine. So I think that was another reason people were not up to date, and also just kind of, forgetting, being busy with work and things like that. It gets really easy to just kind of forget, like, oh, I was supposed to go get this done. But now, since we're talking about it, it's like, okay, now it's on my mind. I can say, let me go get my kids vaccinated and up to date. Yeah. 我哩那天还在那给放假，在那在给他穿那个dia 要就奋斗的，要就领导我了，今年刚我他穿了了，要点但是เขาได้มีรอบชับเลยมายิ่งหนีย่อยเดียเขาเกก็มอชิกีคาพดามิกนะอย่าว่าเราเนี่ยจีเป็นไม่เป็นสิ่งที่ชนิดจะตัวเขาย่อตัวว่าตาเจเจแล้วเขาจีมูยั่วคือน้ำหมอโลเลยยี่เดียมูท่าชั่วที่เราต่อแล้วลูกเขาหมอที่อยากเรียนนอนนะอย่าเดียเดียจะเกก็มอชิกีเนาะ通เดินตัวเลยเทียเจ là cô tao nói muốn nhau không vào chơi chỉ muốn sát chua thì rồi nó lo lấy cái tiền là nó hay điều này sát chua này nó mua cái bỏ xí chân trai lo lấy cái chỉ mua cái thì thái đó chỉ ba đó chỉ mua chân chi đó chỉ để rồi nó lo thế hay cũng hay nó thế tại vì nên sau chơi đấy thì như mình tỉnh chạy nhưng vẫn chỉ nên từ từ nằm màu thì muốn chỉ nữa cho nên thả cho nó thì cũng cho nó nè ní đã chỉ nhá hậu thì ba thì thái đã chỉ rồi đã chỉ thì nên đó từ từ đi cho cho chỉ nên cho từ từ năm mà thả thì anh nữ thế là ba tao này thế tế tên giờ luôn nông cho nên sao lại thì sẽ còn vui cho y cũng cho được một ba thì thấy tao có cái nó cá hậu hữu thì giờ lần cho nên là nền tờ này chị cứ thế rồi cho nên từ từ cô thì muốn là cả ô họ luyện tao hàng lời thì thì là họ chỉ nhắc cá là một từng sao ở trong như một thắt cho lời thì này chị mua ở bây giờ cho một chỗ chuột cho cái đó thì Thank you, Maria. Greatly appreciate it. We're going to take a short break and we will be right back after, and then we'll come back again to the same topic in a little bit. 这个等人 topic shortly. เอาไปวินาทีมันอีจาอย่า说他被马达老师他都说过就呢谈着 Maria ที่ตัวใช้รู้ในตัวมันเนี่ยมีเป็นอาชีพ他จ้าที่กี่ชัดชัวร์เราไม่ต้องมีอะไรจ้ะอันนี้ชัดมากมันก็จะตอนเราไป 真要走路这梦要手中，路这所修光荣要不安容，包也老老肉真的多久，你是我柴头知道干。撒怎么将我容血活络，则要痛的又要做英雄，被我心冷点的记录送点。撒怎么我都孤苦，有点我有点孤单，
Cú sát rong áo bò, lũ chơi bom lông đồng. Gió tiếng vui, gió tiếng đâu. Cú sát rong áo bò, lũ chơi bom lông đồng. Trên gió gió đông rong xiông rong đông rèn. Gió gió đông gió rong trên xanh nhện. Chỉ mua phải pha chỉ mua nắng bà bà. À để chia sẻ chỉ mua để ta. Hầu lo na cha rong trong gió lô. Bề bư ít giá chân công tơ ta. Ở chung con gió cho bà bố lũ chế. Xa gió mạnh gió lũ. Gió tiếng vui. Gió tiếng cút tao. Cút xa trong đá bò. Lũ chế bom lông đồng. Gió tiếng cút tao. Xa trong đá bò. Lũ chế bom lông cành. Ý rong xí. nhớ rằng được cho nên chỉ cái tên cha đã có sự thảo số hội chuẩn đó mà vì nhấtตัวต่อรุ่นของ Minneapolis Department of Health 啦，你知我好了，还做 health，还做给做说筛说，咁么健康一个是草木毛毛健到2%，必须他做还第二件用，大家冇见到咁大那就唔把他出的咪都咪用这种的Maria, question for you. According to the Centers for Disease Control and Prevention, CDC, kindergartner vaccination coverage has been declining over the past 2 school years from 95% to 93% nationally. There are even more significant drops depending on where you live. Now, how concerned about this age group are you and your department, and why? Help us understand. 这里有好多台湾好多做说给那个好 Centers for Disease Control here prevention CDC 因為我見到好 kindergarten 來做幾差錯啲睇監麼警警我上頭來你都幫幾行里做就幾分波啦，冇做就8分波，人通不來啲就咪幹知道你那整給我差錯了，你整啲幫啲差啲要啲個nhỏ到啲學校或啲nhỏ的個啲太臭個nhỏ呢，我哋可能有一個我抽生我哋就個天。我個咗我就令呢我好了解係做不咗令我nhau我真用中意我嚟我luôn luôn用嚟攞啦冇做到幫就出去我諗啲睇見嘅到咯用就啲個談住到邊你自己點樣做好幫Yeah, so in Minneapolis, only 60% of children have completed their childhood vaccines series before kindergarten, and we are concerned. We're concerned because this impacts whoever the children are by, and going back into school, you know, they're going to be by way more people. Keeping on track with your child's scheduled vaccinations is going to help protect them so much and their classmates and whoever they come in contact with, right? And we know when school starts, a lot of children get involved with sports, clubs, after school programs, things like that. And so they're around even more people. And it kind of puts the risk up there if you're not vaccinated fully. And, you know, we just want to really keep saying, reiterating that going to your doctor and staying up on your vaccines, or even going to get caught up on your vaccines, is so important, and that it is going to keep you and your family safe, especially now with going back to school time here. And
like I had mentioned before, there's all these scenarios, I guess you could say, that could happen if you're not fully vaccinated, with your child getting very sick, having a quarantine for 21 days, having to stay home from work to watch your child, be at home. But yeah, so getting vaccinated today can help prevent, the pain of your child getting sick tomorrow. Lino, yo cơ là mà nhớ đâu biết luôn trong Minneapolis nó khó và biết phát sinh chấp lời như vậy thì cho chỗ phiền buồn từ chỗ mi tiếng nhiều à.วันนี้จะต้องมาอยู่นะย่อหรือกูย่อที่จะต้องทัชชัววันที่เรามั่วกูวันจะต้องทัชชัววันที่เรามั่วเราเขากินกันนะที่นี่กูย่อเขาว่าจะไปมั่วแล้วอยากเก็บภาษีย่อไปรุ่นตรงนอที่จะการจงที่จะเก็บทัชชัวนี้เขาจริงๆชับเลยนี่ย่อนี่ดีที่แต่ฉันจะมีtiếng nhiềuเลยจะจะการมั่วกันได้กันแต่thì là do mu ra tới phong như ra tới nào khứ ra tới shipper thì mi sau này số tự thì nào giờ thì thầu lên mua chân ban tông ban lo thì rồi nó chị là do mu chuột chuột ra rồi lên nó được tự quay bay bơ cho cháu này giờ thì còn nó cũng như cái khoa sĩ theo ở bên rồi muốn đâu giờ cái sơ sinh sơ nào là cái nó có hậu hữu thiên là đây chị còn nó cũng như tới giờ bên chắc hay ta là giờ chắc hay đua họ tình tình xã hội một chín thì từ từ nam màuแล้วมองเท่าไรถาที่เช่ในปวดโตจะมีที่มีอยู่เที่ยงแต่ในแต่แข่งปวดชากุ้งชั่วกับที่กับเตียโจเรามองป้าที่ไทยก็มองเก่งๆเนาะไปนู่นตรงเนาะที่ตีไทยก็มองเก่งๆแต่ก็จะแข่งเทียน่ะนะหยอจะก็ให้ตั้งละลอยว่าจะก็ให้ดัวเทียดีให้เทียเทียจุดมั่วตะกี้ตีไทยตัวก็มองเนาะที่เขาชี้กีเหรอโลที่ยมมองเต้าอย่าละมัวตาเก่าก็รู้นึงโลหรือแค่เตียว่าเราตัวมีตัวมีอยู่ชิ้นนักข้าวหูตะมูปืนหมอโลหรือแค่เตียตัวข้าวหรือliên đoàn này có ítนู่นเด้อโลแล้วยาเดียวเนี่ยเราแต่ว่าแต่เจจิตมูฮอหรือที่อยากจะnói gì yêu muốn đóอยากจะมูอยู่ชดซะน่ะก็จะเกlúc này kia là một cho nó có thể họ lử đồ kia hiểu đúng là tôi có muốn đóอยากจะthọ chia kia này có thể cho nên bao giờ dùng chấp là chỉ một sát chuaนู่นนอsátต่อทักกี้นะมั้ง Maria, data indicated that 3 out of 5 children teenager in the city of Minneapolis are not up to speed on their adolescent vaccines. Why is this the case, and how does not being vaccinated affect our teams differently in the city of Minneapolis? John, don't touch for she hit out the chilang cho tu luận sai luận cho teenager chilang tu mà bay lang thì và bay lang những chỉ mua chua cha là một tí thái là lúc gì trời đi thăm một tàu thà thì vì lý do họ nói thì không bằng hà thì chúng ta nên là do lý do do thì trong nên cho tu lúa thì trong sai lúa nó do là chúng nó chua là một ba lỡ chuyện cái đại tàu nám nhưng họ dù chỉ một trâu lỡ cho cái nó có hậu hữu thì cho cái cần đâu dùng lý do có thảm gì khi là bên này chỉ cái tình trạng. Yeah, so we go back to the pandemic. I think when parents, it was hard for families to go to the doctor regularly to get these vaccines, right? And also there's the misinformation part too, where some people were worried about what was in these vaccines or what they could cause and things like that. So that I believe was part of the delay on why teens, it's the same with children, why they weren't being up to date. But not getting your vaccines on the schedule that you're supposed to can make it so much harder to get caught up and be fully protected. And the same thing for, the teenagers, they'd have to miss a lot of school. It affects them the same as it would the young children. They get sick the same way. They can miss a lot of school, leaving the parents having to stay home and not being able to go to work and get, it could make financial problems hard. And it just barriers, right? That why people weren't going as much. Well, one thing that's very nice is that for students in the Minneapolis public schools, there is our school-based clinics that make it easy for parents or students to go get vaccinated during school hours. They just, they can go and talk to the staff about making sure they're up to date or getting a vaccine. I do believe
you do need a parent, like, sorry, I'm missing the word here, like a parent approval beforehand. Like, I don't think you just go in there and say, oh, give me my vaccine now. My parent doesn't know, but if your parent's okay with it, there is there is a time where you can go during school to get that vaccine and be up to date. Olina thia hai chân nó nó chị cũng khai cái bóng chị biết là cái nó mua hạ chân rồi chị thầu nếu mua từ cái món xí kia là thằng đời này à nghĩ cái kho chị nhua rồi chị nên cho nên từ muốn chỉ được từ cái năm màu một thắt chua thia một sáng được từ cứ năm màu tôi thôi xong nãy giờ là giờ tí giờ rồi nó này thia một sáng mù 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 là dạ giống gì nèแต่ chị cũng khai cái bóng chị kho là nó này cái kho nhua rồi chị này thì nên biếtสิ่ง cho nên từ thia ấy cái hai chân là kho cái một thắt chua rồi cứ như là chợ tuấn sai lúa thía và hồi là giờ là mùa dân ba lô là mùa quấy cái này kỳ lạ lô ấy là giờ chỉ tao một thắt chua thía thía rồi nói chỉ cứ giờ coi như rồi lại thía việc chỉ những gì thía nhớ biết luôn trong nó nhớ nó biết giờ chỉ cần tới thía nhớ luôn trong nẹp là nó biết mua ít kho ấy thía ít đi trả lời giờ thía ít kho ấy clinic cho cho mình tuấn sai lúa là tao là một thắt chua thía vấn đề là giờ một thắt chua đấy mà là giờ chỉ tao cái cho chơi lần này nó nhẹ là tí thía còn bây giờ này tại thía lấy bỏ rong ôn nhiều tí bỏ rong cho cha để mi tụi mình nhiều là một thắt chua nhưng rồi tao lúc hôn hẹn đấy nó nói giờ thì còn là nói cho có chính chính ấy thì tao là lúc trẻ cần đợi hôn hẹn ấy tỉnh chơi chơi nhưng một thắt chua thía cho mi tụi mình nhiều một thắt chua nhưng rồi tao nó nói giờ. Thank you, Maria. Maria, for our listeners, how do parents know when to get their child vaccinated? Hay cho là cho những cái tên chắc tất thầm long là thằng cái thằng kia thì lúc sau từ thế bây giờ rồi xua bây giờ ba xua lúc chạy nhom từ bây giờ tôi cho bây giờ mình cho một sát chua này cái thằng bây. Yeah, so there is certain vaccines you need to get when you're born, ones you get before kindergarten, and as your child progresses through school. So different ages. Your doctor, your primary healthcare place, they will know exactly what ages and what vaccines are due at those times. And they'll be able to give you all the information you need. Like, for example, my daughter just got her second dose for the measles vaccine. And she just turned 4 at the end of June. So I know that they get one, I believe it's between 12 and 15 months for their first dose for that series. And then 4 to 6, they get their second dose. And so I've been like thinking about it a lot lately that I'm so glad that she's fully vaccinated now and covered, especially with this uptick in the measles here. And I know that she's safe because, you know, she is out with other children playing at the parks or wherever, seeing family. And so I'm just glad that she's fully vaccinated. And the doctors, when we brought her in, they told us that was due for her age. So the doctors are very helpful in letting you know what's due. Nên nó cứ nhớ coi chỉ chính thì hay nó coi nó vấn đề actually cho cứ năm màu nó là những mấy đèn tờ khi cho hay tiền thợ tụi mình ở mua anh nhung đi chả anh một sát chua là nãy giờ cũng chua là mà đi đi bí vấn đề thợ tụi mình ở giống như bí kindergarten là nãy giờ thì hay cho này cái sát chua là mà thợ ở tụi mình ở lo lo rồi thì này cho cũng chua nữa mà lấy giờ chỉ tao muốn sát trở đi luôn núi cha núi nhung và nữa lo lo là nãy giờ thì nhớ rồi là nó cho khán trong tiền muốn thôi từ cứ năm màu thả thiê từ cứ mỗi chua nó lấy cho bóng ra tiền lúc sau bây giờ lúc sau dùng cho tụi mình một sát chua thì giờ rồi nó thiên là nãy giờ thì con nó cứ giờ khó thiên cho khán trong tiền rồi khi tới là nó thầu lúc cho nên đời của tuần sai nữa một đối chồng thầu thì một đối chồng đời này thìกูดักก็ตัวเจ้าหนูชากุ้งชดที่อ้อเจอเลยกุ้งชดที่ไทยก็มาเก่งเก่งหมิงสดหน่อไหนหยอเจcho nên không cho mà thầu tụi nhiều mà có những gì mà đâu có chỉ lúc gì nữa mà là bí mù cha cũng cho thi y là một bác thì thấy tụi các món sẽ kiểu các món cái hùa mỹ rồi nó nói vậy thì là mua cũng cho thi on được là một bác thì thấy nó chỉ thầu tụi mình nhiều nhưng mà bao xong mà đâu trời xong này nói vậy thì cũng như trong xe cái đầu đi từ cứ nằm mỏi nhau to là cứ to tê họ lựa trong thế là cứ là tao là một thiên tài của tiền ô chả cái sao cái lúc sau ở giờ chịu rồi cái mình tìm hiểu mùa thắt chua thia là một thị thải cái mắt kinh kinh thiên anh chị cú trong xe thia cho xe cần cầu đi
vì hay của tụi mình nhiều để cũng tập trung một đó giờ mình tụi mình nhiều ô xí thiên ô xí thiên nào thì cũng như cho xé luôn nữa giờ cho các trong là một ta chua là một thì thầy cho nên từ Maria, one last question for you. What should our listeners, what should we know about the importance of vaccinating our children? Help us understand. Cho nên chỉ có tên là họ, và chính chính我被主到包的，被要到教比较没有差错个，起错八的路径爱的到个，从我马路线来，他们跟到了，要点头来去到我那样，họ chính chính是不要去他，特别你，我们只个tên là手会教暖，弄到大致那边到他们个他。Yeah, so we want we know that there's many reasons why people aren't up to date on their vaccines and why children aren't up to date. There's many different reasons. We said the pandemic and misinformation. Sometimes there's other barriers like financial costs. We don't want that to ever be a barrier. So we do provide the different clinics throughout Minneapolis in different locations. One that I did want to bring up is there is going to be one on August 30th from 10 a.m. to 2 p.m. at Corcoran Park in South Minneapolis. There will be vaccinations available there. We also don't want people to be worried about misinformation with vaccinations. We want people to talk to their doctors, their healthcare providers, and get all the information they need. We want people to know that, it's going to protect you and your family, especially in the long run, to be fully updated and protected by these different vaccines. I also want to mention too that there's a lot of information on our website at minneapolismn.gov/vaccines. And actually right at the top, when you're on that page, you can press the translate button and it will, different languages will come down and you'll be able to click on the language you need so that you can read all the information in the language that you speak and read. And yeah, we just really want people to do their part to be healthy and, thrive in their communities and do well. And part of that is being vaccinated. Lên là nó thia ở đây thầu bây giờ một số nó cũng sắm họ bây giờ lúa hải tiệt tất cái sa chua này có chính chính chấp tới cho các tụ khen thia bắt thì thấy các tụ bắt thì thấy là các tụ khen thia cho nên rồi tụ thia này giờ cú từ tao thả rồi là hay tiệt tiệt rồi ý hay tiệt muốn ăn đâu giờ tiệt những cái lý cha bây họ chỉ một sa chua là một bắt thì thấy đó chỉ một biệt tiệt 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 rồi những cái họ cái các món sĩ đó lo lấy cho tiệt cho so sự lấy nó cho tôi cũng cho nó ấy họ chỉ xả tiền tiền rồi chỉ cái chỉ một tháng lo lấy những tiền chỉ một nhiều lo lấy cái tiền muốn ăn đâu vậy thì cái gì nhớ bên nó đồng nẹp nó bây giờ khi ít đi trả cho cho nên là một tháng chua thì nhớ nó tờ xong nẹp đó tôi nhìn đến tôi vẫn khi bé cho nó thầu có mùng sinh gió cho ông mùng nhà ta siêu nhớ nó tờ là lúc parkour can park thì nó ấy bảo thế cái gì tiền này cho chỉ tao tháng chua giờ tôi cùng bé thì giờ tôi tháng chua nhớ nó lần đầu thì này giờ cái yêu vậy lý giải thếว่าตัวเราไม่เป็นสิ่งจงเขาจริงๆจะเปิดที่ยอกันจงเราหมู่เทียชั่วเดียเราหมู่ชัดชั่วเทียเราหมู่ติดไทยก็เทียเราเล่นเหลือตัวเทียจะกี่ติดไทยนั่นนี่ยอเขาจริงๆเทียนั่นนี่ยอยอเทียนี่สัปดาห์จริงๆนะเราหมู่เราเดินไปเขาเว็บไซต์แล้วเตาเทียนี่ยอ minneapolismn.gov/vaccine เทียยอเราเดินไปเขาเว็บไซต์เดียวยอที่ก็มุ่งโชว์ต่อนี่กี่แล้วมั่วเขาอยากเทียไทยหรือเจ้าก็เทียยิ่งก็nhẹ khăn đó này cái sai thì họ lùi thứ họ lùi có tống cả có là sai đó có thế nào thì nhớ con trồng hay cho nên hay tiệt tất cái cha chua này cóสิ่งtranh chấp lờ giờ là một thì thấy có cái nó khá họ cụ thiên là một thì thấy cái là mình phảiสิ่งchờ lên cho hay có chuyện nên thiên cho nó lên là từ này nhở. Thank you so much, Maria, for taking time off your super busy schedule to be with us on Hmong Radio, WIXK. Greatly appreciate the way that you and your team are doing for all of our children in the city of Minneapolis and elsewhere as well. So thank you so much for coming in. Greatly appreciate your time again. And thank you too, Sister Naomi, for always being up on air with us every time we have the shows. Greatly appreciate. And most importantly, again, thank you, Maria,
very important information for all of us, especially our parents, to make sure our children are vaccinated in time for going back to school. So thank you so much. See you later Thank and you. enjoy the rest of the day. Thank you. You too. Thank you so much. Bye-bye. Nghe cái tên cha biết sự thay nhục hoàn toàn Maria nhớ họ luôn trong Minneapolis Public Health Department thì chỉ ta lên là tụ mùa này ông ấy tụ sai lụt bé biết sự thay mà gì thì cho lụt tranh chính sắp là hai cho hai cái lụt sợi đã không cần tao nó lời cho mình tụ mình nhiều yếu tao chủ sát chua có chỉ cái chua trong nhà lời muốn cần tao thì li ba tao lời chỉ muốn cần chỉ muốn cần lụt sợi cần tao lời thì li cần tao nè anh ấy giáo này我只教luôn trong Minneapolisแต่มาจะรู้ไปชิดหันเนาะเป็นถ้าเจ้าจงโดนเนี่ยสิก็ต้องการยังรู้ตรงนี้เนี่ย plus 的是要点点么เนี่ยสิก็ต้องการผู้有上道了แต่มา一叫รู้จะอยาก的迟到了ผู้中到8到12天รู้ชัดแต่รู้ตรงนี้เนี่ย plus จะเป็นสิ่งที่เนี่ยสิก็ต้องการเนี่ยจะยังสอบว่าจงนะที่จะคือที่นั่งการยังรู้ตรงนี้เนี่ย plus เดียรู้ตรงนี้เนี่ย plus แล้วมั่วจะต้องก็อยู่ว่าจะเราจอดนะก็วิจิตรเลยแล้วมั่วจะต้องมั่วก็พังยีตรงนี้สิก็ต้องการนะยังเลยจะ shade trees fruit tree, flowering trees, yeah, evergreen trees. Nếu ít cho nó ya bé cho nó là sư, ya thì này thì từ ha, nhẹ theo xã, yo cho, đồng nó cho nó này thì các vật chỉ tao là, này một sai ở luôn trong Minneapolis, họ website, họ thì tree sales, nó là tree sales nhau luôn trong Minneapolis. Họ thì hay, đặc biệt là thà cho cho nó, lưu ý li là ya National Immunization Awareness Month. giờ lúc xưa họ đó chua lúc lát nhưng mà tí chồng mình cả nó hoặc là muốn cho thêm chẳng phải cho thế cho mình tôi nhiều sát chua nữa do đó luôn tí chồng mình cả nó hay cho lúc gì thì khi lên đó này cho nhiều gì này cho nên cho mình tôi nhiều sát chua vấn đề đó không cần đâu thiết xa cái sự chỉ xong một mong cần khi lên đó này những cái tên này trả sự đó nè hay cho đó và lúc trong mình ép để cho họ lừa hoàn cho làm mình bị thành công để tới chỉ ok là muốn ba chữ gì这给体 call 路George Floyd Square 大到我到这注意呢，有人我叫他们去讨的那个，因为这给是错比较以前 Chicago Avenue 那个，你们看个好多那边生，都注意我那么叫这给我约出到我后头，我见到我那边生，在路中，在你这个地方展示了个，是人之前了好像从天。nó hầu nhau nhá xanh là lúc trong sĩ thả tận đây là do lúc gì đi năng cầu xa lòng sĩ thả cho thì lúc memorial cho George Floyd Square này nhiều trong cái nhà nó cho lòng thả chỉ khó thì giờ thì này sắp bao giờ này này và thì tao rồi bé là tao hú nó tao thì xem mà muốn đi thò một trâu nó là khi lên đó này cho nhiều gì cái tên cha nhớ tao vào tao chế thì cho tao lòng sợ tung chuột nè chỉ ta lên đó lúc trong Minneapolis mua ít kho program who city new vibrant storefront initiative nó họ nói họ mua ít kho như cho là một ba chỉ kho đó lúc trong Minneapolis Department of Arts and Culture Cultural Affairs họ mua ít kho chỉ chế là một tí thái thì yo college lúc trong Minneapolis nó đi thi li giờ lúc trong của giải tỏa thì rong có u cho làm việc sinhเนี่ย这个等于查起讲你好事，叫多上到了一压力，也有领导的，叫能我年了么，我靠着人摸靠路这啥个，对吧？对这对桥，我是对桥鸟了个好多，我上高的台州龙中 Minneapolis，那就可能也好，就那多了么。摸是他早的叫你有把呢，一个好顺ใจ了，个摸是。有了我把几考龙中 Minneapolis 呢，要了好 Minneapolis Arts and Cultural Affairs，那么一关键要好了，我把就叫 artist，那偏领导那叫我了解，其他领导要找上 Minneapolis 了，要龙中 Minneapolis Third Precinct Building，路这我都真是 Third Precinct 呢，请达到了我，前年这个等于查叫注意了我的有提考。lúc trên tàu này có dùng cái nhà lúc tới precinct building nó có dùng cái nhà他敲到有么叫个那么被省天呢？这个等于查天只他领导脑子哈，我一下敲用到那么被省时呢，他敲到 precinct 的那天路标呢，他的有么叫那么去靠用家那，他到走路需要被杀到那叫注意一个那有点那么注意的呀了，那还之后叫 survey 来 survey 那来路路呢，的台。và cho luôn trong Minneapolis cần dùng có chắc nó mua là giá tận đây thì họ mua cái nhỏ nhá xanh này có một trong họ Minneapolis mn.gov
Minneapolis MN.gov ấy có một chiếc họ thì mini ha bê phá rồi họจะchỉ bảo nó là nếu hụt sao tông tuần của mạng mua phiền như là tàu yên của đi ấy nên cho nên 我自己个定了驾驶，你要到话的车，路线呢要路线有那么早，我路在用等米多米牛，大家没跟到不他其他早点，有叫米多米牛木啊，擦出中家了108到我们跟到天气毛毛们跟着是的，甚至到那就是或者弄到点机里头呢。họ cái này sợ rằng chỉ nó khai nhận rộng của tôi sẽ không thể đuổi trâu IOP ở xa ở gì bây giờ trâu IOP ở xa ở gì bây giờ Michael ya của nó bề của Michael ya hậu luyện nhau luôn trong Minneapolis của tôi sẽ chỉ bây giờ mong lo ya là cái mình thấy cái này nhau đó họ cũng luôn cả chiều vào rồi mua ra chỉ ya để cái nó khác họ luôn trong Minneapolis có một cái nhiều xe là chỉ tao trong là hủ đồ của là tàu ya cái chỉ bao luôn cái họ ya bao là chỉ hủ đồ chút PEE à thì cũng sản đây tôi không thả sản thả cho họ tới mình cũng mua trong này này PE một cái ba chỗ con đó nên cho nhau tao vào chế thì chỉ khơi nó bên chỉ thả số cho nó là trong sẽ tại tao giờ thì tin nó là我做个程度讲被贴被嘛大家心知多了你了绕可能被我买个也成呀是当要找1被2下2被损找1被2下2被损我好了要弄中 Minneapolis 或者我好了我 neighborhood community relations department 心知多你这个等着nó có chúa hay lòng loạn thế ô có luôn chế mua lùa lý nhá có sai tế lưới cụ sa phù ya lý dương bao chúa xưa chỉ lúc chưa muốn chưa lo lúc chúa chỉ đó xa tôi có chia chỉ xa chỉ lo chỉ muốn có nhau trong lý do trả lo lúc chúa từ là chỉ